Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ dẫn các bạn móc một chiếc khăn choàng cổ dài cho nam như thế này. Về cái họa tiết đan chéo ấy ạ. Thì ở đây cái chất liệu mình sử dụng là 100% cotton. Cái loại sợi này nó hơi nặng và không được ấm nhiều lắm. Thì các bạn có thể cân nhắc về việc thay đổi sang các loại len sợi khác nhé, có thành phần len nhiều hơn để nó ấm áp hơn và nhẹ hơn. Đây là một cái review nhỏ về cái loại sợi Amigo cotton này. Với chiếc khăn này thì nguyên liệu sử dụng ở đây mình sử dụng là len Amigo cotton của Craftzan Việt Nam ấy ạ. Kim móc là kim 2.5mm nhé. Ngoài ra thì cần đến kéo và kim khâu nữa. Đầu tiên thì các bạn sẽ tạo giúp mình một cái vòng tròn ma thuật với 5 mũi kép đơn, trong đó có một mũi kép đơn thì được tính bằng 3 mũi bính bắt đầu. Ở cái khăn này thì mình móc 3 mũi bính bắt đầu coi bằng một mũi kép để cái phần rìa khăn ấy nó không bị căng quá. Nó không bị căng, nó trùng một chút thì nó sẽ đẹp hơn. Nó không bị co khăn lại á. Thì đầu tiên các bạn sẽ quấn một vòng quanh ngón tay này để tạo vòng tròn ma thuật. Mình lấy mũi bên dưới này nhá. 3 mũi bính ạ. 2 3 mũi bính này được coi như là một mũi kép. Thì sau đó các bạn móc tiếp 4 mũi kép nữa vào cái vòng tròn này ạ. Vào trong vòng tròn nhé. Một, hai, ba, 4 mũi kép và 3 mũi bính bắt đầu coi là một mũi kép thì mình có 5 mũi. Các bạn sẽ siết cái phần dây này lại, kéo cái sợi này để thít cái vòng tròn của mình lại nhé. Như vậy là mình xong hàng thứ nhất ạ. Từ hàng thứ hai trở đi thì các bạn sẽ móc giúp mình như sau, là cứ hai bên đầu cái mũi hai bên này thì các bạn sẽ móc là 3 mũi kép vào một mũi. Ở giữa thì các bạn móc một mũi kép vào một mũi và móc mũi chân sau ạ. Thì đầu tiên nhé, ở hàng thứ hai này các bạn cũng sẽ 3 bính đi lên. 3 bính này sẽ được coi như là một mũi kép. Thì các bạn sẽ móc vào cái mũi chân sau, cái mũi đầu tiên này. Đây ạ. 2 mũi kép nữa để được 3 mũi ở đầu ạ. 1 2, đây ạ. 3 mũi tiếp theo thì các bạn cứ móc một kép tương ứng với một mũi ạ. Đây ạ, 1 2 3 này nhá. Thì là một mũi kép. Hai mũi. 3 mũi. Đến mũi cuối cùng thì các bạn sẽ móc 3 mũi kép vào một mũi và các bạn sẽ móc vào cái mũi bính thứ ba này này. Và móc vào dây sau nhé. Đây ạ. 1 này. 2 này. 3 này. Đây ạ. Như vậy là mình kết thúc hàng thứ hai ạ. Sang hàng thứ ba thì các bạn cũng sẽ làm tiếp tục như vậy thôi. Là hai cái mũi hai đầu này các bạn cũng sẽ móc là 3 mũi kép vào một mũi. Ở giữa thì mình móc một kép và móc mũi chân sau. 2 3 mũi bính ạ. Tại mũi đầu tiên là mũi này thì mình móc thêm 2 mũi nữa để được 3. 1 2. Sang tiếp theo thì các bạn cứ móc một kép tương ứng với một kép ạ.
Đến cái mũi cuối cùng là cái mũi bính thứ ba. Bính thứ ba này, các bạn sẽ móc 3 mũi kép vào đó. 1 2 3. Thì sau đó các bạn cứ tiếp tục lặp lại những cái hàng như vậy nhé, cho đến khi nào mà cái phần từ đây sang đến cái phía miếng móc này nó tăng đến khi đạt được cái kích thước là bằng cái chiều rộng của khăn. Đây là sau khi mà mình móc xong nhá. Cái phần ngang này nó sẽ bằng với cái chiều rộng của khăn này, thì nó được một cái hình tam giác như thế này. Thì đến đây các bạn sẽ tăng ở một đầu và các bạn sẽ giảm ở một đầu để cho cái khăn này tạo thành hình chữ nhật. Tức là một đầu mình tăng 2, một đầu mình giảm 2. Một đầu tăng 2 tức là mình móc 3 mũi kép một chân. Phần giảm 2 thì tức là mình sẽ móc một mũi kép chập 3 vào 3 mũi cuối cùng. Thì các bạn sẽ móc tiếp hàng tiếp theo giúp mình như sau. Ở bên này mình sẽ giảm mũi nhé. Đầu này mình sẽ giảm này. Thì đầu giảm thì các bạn sẽ chỉ móc giúp mình 2 mũi bính thôi. Hai mũi bính nhé. Sau đó thì các bạn sẽ móc một mũi chập. Các bạn sẽ móc mũi chập 2 vào hai cái mũi mà các bạn đây nhá. 3 cái mũi này mình vào một chân đúng không ạ? Để tăng mũi thì bây giờ mình chập 3. Đây coi là một rồi thì 2 mũi nữa. Sau đó chập vào làm 1 này. Thì bình thường khi bắt đầu hàng thì mình sẽ là 3 mũi bính thì mình coi là một mũi kép, nhưng mà đây thì mình sẽ chỉ móc 2 mũi bính coi là một kép, thì để nhìn trông cái đầu cái hướng này nó phẳng, trông nó sẽ đẹp hơn nhé. Sau đó thì các bạn sẽ móc một kép vào với một kép nhé. Cứ móc một kép vào với một kép cho đến khi hết hàng, đến gần cuối hàng á, cho đến cái vị trí cuối của cái hàng này nhá. Đến cuối hàng thì đầu bên này mình đã giảm rồi, thì đầu bên này các bạn sẽ tăng nhá. Thì mình sẽ móc 3 mũi kép vào cái mũi bính cuối này như bình thường. Móc dây sau này. 1 2 3. Như vậy là mình đã xong cái hàng này rồi ạ. Thì sang hàng tiếp theo thì các bạn cũng đầu bên này mình tăng thì vẫn cứ tăng, mà đầu bên này giảm thì vẫn cứ giảm. Thì đến đây nhé, các bạn sẽ móc 3 bính. Đầu tăng thì mình sẽ móc là 3 bính. Và quay đầu lại thì vẫn móc như bình thường, là thêm 2 mũi kép nữa vào cái chân đầu tiên này, móc chân sau. Một 2. Sau đó thì mình lại móc một kép vào với mỗi một cái mũi kép, móc chân sau như thế này. Cho đến khi hết hàng nhé. Đến cuối hàng thì mình sẽ dừng lại ở đây, tức là còn 3 mũi nữa. 3 mũi này coi là một mũi này, 3 mũi chập 1 đấy ạ. 1 2. Dừng 3 mũi, tức là mình sẽ chập 3 mũi này lại và làm 1, và cũng móc chân sau như vậy ạ. 1 nhá, 2 nhá, và 3 vào cái mũi chập này nhá. Chập vào làm 1. Cái phần này nó đang thẳng lên đấy ạ. Thì các bạn từ cái phần này trở đi là các bạn cứ lặp lại hai cái hàng hoa văn như vậy thôi. Các bạn cứ lặp lại, bên này giảm thì vẫn luôn luôn giảm, bên kia tăng thì cứ luôn luôn tăng. Sang hàng sau nhé. Sang hàng sau thì các bạn sẽ móc này, bên này là bên giảm đúng không ạ? Giảm thì các bạn sẽ móc 2 bính đi lên thôi. Rồi sau đó thì các bạn sẽ móc thêm 2 mũi chập chân sau và chập lại và làm 1. Đây các bạn móc sang bên này nhá, mũi đầu này thì móc sang bên này. Chập vào làm 1, 3 mũi này. Sau đó thì mình sẽ lại móc một mũi kép và một mũi kép bình thường. Đó, cho đến hết hàng. Đến hết hàng thì mình lại móc 3 mũi kép vào cái mũi bính thứ 3 của cái hàng trước. Thì cái bên này là cái bên thu mũi nên là mình sẽ móc 2
mũi bính thì nó sẽ phẳng hơn như thế này. Còn nếu các bạn móc 3 mũi bính thì nó sẽ hơi bị cong cong ra ngoài một chút. Thì đó là lý do tại sao mà một bên thì mình móc 3, một bên thì mình móc 2. Thì các bạn cứ lặp lại hai cái hàng hoa văn này nhá, cho đến khi nào mà cái đầu bên dài hơn này, cái bên cao hơn ý, các bạn sẽ tính ra từ đây, từ chỗ bắt đầu cho đến cái phía tăng mũi, nó kích thước của nó bằng với kích thước chiều dài của khăn nhá. Đây là đến khi mà mình đủ cái chiều dài của khăn rồi nhá, tính đến cái mép trên này, thì bây giờ các bạn sẽ thu sang để nó thành hình chữ nhật như thế này nhá. Nó sẽ thành hình chữ nhật thẳng sang. Thì đến đây như ở cái lúc bắt đầu ấy thì là cứ mỗi một đầu mình tăng 2 mũi, móc 3 mũi ở một chân để tăng 2 mũi ở hai đầu để mở rộng ra thành cái hình tam giác đi lên cái khăn. Thì bây giờ mình sẽ làm ngược lại nhá, là các bạn sẽ móc một mũi chập 3 ở mỗi đầu, hai đầu này mình đều móc mũi chập 3 để nó thu dần lại vào cái góc của hình chữ nhật. Đây ạ. Cách làm thì nó cũng giống như cái phần cũng sẽ giống như cái phần ở dưới thân ấy, mình móc mũi chập 3 ấy. Đầu tiên là đi lên 2 bính này. Sau đó móc mũi chập 3 nhá. Thì ở cái đoạn lúc đi lên là mình sẽ móc vào bên mũi bên này. 1 này, 2 này. Với lại hai cái mũi bính bắt đầu này ấy, mình coi nó là một kép của chập 2 nữa thì các bạn sẽ chập vào làm 1 này. Sau đó tương tự là cứ một kép vào với mũi kép và móc mũi chân sau. Thì các bạn cứ tiếp tục cho đến cái phần cuối của hàng nhé. Ở cuối hàng thì mình cũng sẽ móc mũi chập 3 vào 3 cái mũi cuối này, 1, 2 và cái mũi bính thứ 3 này nhá. Một mũi này, 2 mũi này, 3 mũi và sau đó chập vào làm 1. Tiếp tục thì các bạn sẽ lại quay đầu, mình đi lên 2 bính. Từ bây giờ chỉ đã có 2 bính khi bắt đầu hàng thôi nhé, nên mình không tăng nữa. 2 bính rồi mình lại làm tương tự, là móc sang mũi bên này và bên này để chập 3. Chập vào là 1 này. Sau đó thì các bạn lại móc một kép vào với mỗi mũi kép tiếp theo và móc chân sau. Các bạn cứ làm như vậy nhé, một kép vào mỗi mũi chân sau cho đến và mỗi mũi kép và móc chân sau cho đến cuối hàng ạ. Đến cuối hàng thì mình cũng sẽ móc mũi chập 3 vào 3 mũi cuối nhé. Mũi 1 này, 2 này và 3 này. Mũi thứ 3 chính là cái mũi chập 3 đấy ạ. Và vẫn móc chân sau. Các bạn cứ tiếp tục như vậy cho đến khi nào mà cái phần này nó sẽ kéo vào thành góc vuông, góc hình chữ nhật thì mình sẽ dừng lại ạ. Đến hàng cuối cùng, đây là đến hàng cuối cùng ý, thì mình sẽ không phải chập 3 nữa mà là mình sẽ chập 5 nhé. Thì các bạn có thể nhìn thấy hàng trước đó mình sẽ có một mũi chập 3 này, 3 mũi kép ạ, và một mũi chập 3 ở cuối, tức là 5 mũi tất cả. Thì cái mũi cuối cùng này các bạn sẽ 2 bính đi lên này. Sau đó các bạn thêm 4 mũi đằng sau để mình chập 5 nhé. 1 ạ, 2 ạ, 3, 4 ạ. Chập vào là 1 ạ. Các bạn đi thêm một bính nữa để mình chốt chỉ ạ.
Cái chỗ này nó cũng tương tự như cái hàng bắt đầu của mình. Hàng bắt đầu của mình thì là một vòng tròn ma thuật với 5 mũi kép ạ. Thì ở đây thì mình sẽ là 5 mũi kép trụm lại. Như vậy là hoàn thiện xong cái khăn ạ. Cuối cùng là dấu chỉ. Dấu chỉ thì mình sẽ thắt nút thêm một lần nữa nhé, cho nó chắc cái đầu không bị bung ra. Sau đó thì các bạn sẽ luồn chỉ thừa của mình dưới những cái mũi móc ạ. Các bạn cứ luồn dưới những cái mũi móc như thế này để mình giấu cái chỉ và lên dấu dài một chút nhá, để cho nó được chắc chắn hơn ạ. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong chiếc khăn này rồi ạ. Thì các bạn có thể thấy mũi móc nó chỉ đơn giản là những cái mũi kép thôi, và có thêm mũi chập 3 rồi 3 kép vào một chân thôi. Nói chung đều là mũi kép thì nó rất là dễ. Nó chỉ được biến tấu đi một chút để trông cái khăn của mình nhìn cái họa tiết nó lạ mắt hơn. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My, nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.